DC Lý Nguyên Thái, cắt lúa 5451 ở Vĩnh Trinh, Vĩnh Thạnh, An Giang với Cần Thơ. Xa là gọi dân mà 82. Cái này đang kiếm chuột. Mà bị lên lại các bạn. Đứng là cách cái đường cao tốc Rạch Giá Lộ Tẻ khoảng mấy trăm mét, đường cao tốc rất là
xíu rồi mình kiếm cái đường để mình lại mình quay con giang mai cho bạn xem coi cảnh mặt chuột này trước. Rút là cá xanh. Cái vụ này với vụ đông xuân, cái vụ nào chuột nhiều hơn anh? Hè thu nè. Hè thu chuột nhiều. Thu nước nồi đầy đủ. Chuột trên sản. Nắng quá, nắng quá. Cái đám gần này kìa. Sâu quá hả? Tới chưa? Tới rơm rác rồi chưa? Long An dấu yêu. Dạ. Các bạn này. Đây là đảo mình đã có được cho các bạn xem.
chưa mà. Mấy kéo nó chạy kêu chết kìa. Đúng rồi. Còn hiện ra rồi. Đấy luôn.
là nó cắt nó qua đám khác rồi bạn.